Khi nhắc đến nước Pháp, người ta thường nghĩ đến Paris với tháp Eiffel, những vùng đất với những cánh đồng nho hay là cảng biển Địa Trung Hải hoặc là dãy núi Alpes tuyết phủ. Một đất nước nằm ở trái tim của Tây Âu với diện tích hơn nửa triệu km vuông, bờ biển trải dài từ Đại Tây Dương sang Địa Trung Hải, giáp với 8 quốc gia khác nhau: Tây Ban Nha, Italia, Thụy Sĩ, Đức, Bỉ, Luxembourg, Monaco và Andorra. Đây là một vị trí lý tưởng, giao thương thì thuận lợi, giàu có về văn hóa và là cửa ngõ của cả châu lục. Nhưng chính sự giao thoa ấy lại tạo ra một điểm đặc biệt. Nước Pháp luôn là nơi của những cuộc xung đột, của những luồng tư tưởng, của những cuộc di cư. Một đất nước có nền kinh tế hùng mạnh, dân số gần 70 triệu người, nhưng lại thường xuyên rơi vào bất ổn xã hội, biểu tình và rạn nứt. Đằng sau sự lãng mạn của nước Pháp là một nước Pháp rất khác. Vì sao nước Pháp rạn nứt? Gần đây, tháng 9 năm 2025, cuộc biểu tình tạm dịch là phong tỏa tất cả đã khiến nước Pháp dậy sóng. Ngòi nổ là một dự thảo ngân sách, trong đó chính phủ dự định cắt khoảng hơn 40 tỷ euro chi tiêu công. Các công đoàn coi đây là một đòn giáng vào đời sống của người lao động nước Pháp nên đã huy động hàng trăm nghìn người tham gia. Trên dưới 200.000 người đã tham gia biểu tình. Nhưng đây mới chỉ là bước khởi động. Trước đó, phải kể đến một số vụ lớn khác từng xảy ra trong quá khứ. Năm 2018, nước Pháp cũng biểu tình, và đó là phong trào áo vàng, một trong những đợt biểu tình lớn và kéo dài nhất trong nhiều thập kỷ. Nguyên nhân khởi phát tưởng chừng rất nhỏ, đó là Pháp đã tăng thuế nhiên liệu khiến giá xăng dầu leo thang. Nhưng đằng sau đó là sự bức xúc âm ỉ của người dân Pháp. Người ta thấy rằng Paris ngày càng giàu lên, còn tỉnh lẻ thì bị bỏ rơi. Người biểu tình mặc áo vàng phản quang vốn là một thứ có trên xe ô tô, biến nó trở thành biểu tượng nổi bật. Hay là năm 2023, nước Pháp lại chìm trong sóng gió với những cuộc biểu tình phản đối cải cách hưu trí. Nguyên nhân là chính phủ Pháp đã quyết định nâng tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64, tức là người ta sẽ phải làm việc nhiều hơn. Nhiều người đã xuống khắp các đường phố, họ làm những nghề liên quan đến giao thông, năng lượng, giáo dục. Tất cả những nghề này họ đều đình công. Cuộc đối đầu này kéo dài hàng tháng, khiến nước Pháp thêm một lần nữa trở thành tâm điểm của những cuộc xuống phố khổng lồ. Đó là 3 ví dụ tiêu biểu, 3 cuộc biểu tình này, tuy khác nhau về nguyên nhân. Lúc thì biểu tình về giá xăng, lúc thì biểu tình về tuổi về hưu, lúc thì biểu tình về ngân sách. Nhưng tự chung lại thì nó có một điểm, đó là chúng đều chạm trực tiếp vào đời sống thường nhật của người dân Pháp. Chính vì vậy, biểu tình ở nước Pháp giống như là một sự kiện cơm bữa và là một phần không thể thiếu trong đời sống của người dân nước này. Nước Pháp đã rạn nứt như thế nào? Nước Pháp rạn nứt đầu tiên chính bởi vị trí của nước Pháp. Nếu bạn nhìn nước Pháp trên bản đồ, nó giống như một hình lục lăng nằm gọn ở Tây Âu, được bao quanh bởi 8 nước láng giềng như đã nói và 2 bờ biển lớn, Đại Tây Dương và Địa Trung Hải. Nhờ vị trí này, Pháp trở thành cửa ngõ giao thương của cả châu Âu, là trạm trung chuyển của các tư tưởng, của hàng hóa và của cả dòng người di cư. Chính vị trí này đã mang lại cho nước Pháp sự giàu có và ảnh hưởng trong quá khứ, nhưng đồng thời cũng biến nước Pháp trở thành nơi giao thoa mà bây giờ đang là nơi va chạm của rất nhiều mâu thuẫn. Một đất nước vừa lãng mạn với Paris hoa lệ, vừa dữ dội với những đợt biểu tình nóng rực như những ngọn lửa trong đêm đông. Pháp không phải ngẫu nhiên mà họ thích biểu tình. Gốc rễ nằm ở cuộc cách mạng Pháp năm 1789, một trong những sự kiện rất quan trọng mà bạn đã được học ở trong sách giáo khoa, khi người dân lật đổ vua chúa để đòi tự do, bình đẳng, bác ái. Cụm tự do, bình đẳng, bác ái gắn liền với nước Pháp. Kể từ đó, biểu tình hay nói cách khác, phản kháng là điều mà người dân Pháp thường làm. Họ tin rằng quyền lực của nhà nước chỉ là tạm thời, nếu sai thì có thể hạ bệ. Không ít lần, những con đường lát đá ở Paris, những đám đông học sinh công nhân đã viết lại lịch sử bằng cách chiếm lấy quảng trường, dựng rào chắn, đối đầu với cảnh sát. Đó là một thói quen tại nước Pháp. Và Paris giống như một nơi rất thuận lợi cho biểu tình. Những đại lộ rộng thênh thang không chỉ để khoe kiến trúc mà còn để quân đội dễ dàng diễu hành và dân chúng thì lại dễ dàng tụ tập. Hàng nghìn người có thể xuống đường cùng một lúc. Rõ ràng là nước Pháp có những điều kiện mà có lẽ bản thân họ cũng không hình dung được là khi xây những công trình như vậy lại tiện cho biểu tình. Địa lý là một phần của câu chuyện và vấn đề nhức nhối nhất của nước Pháp bây giờ là vấn đề người nhập cư. Chúng ta sẽ thấy Pháp là một điểm nóng nhập cư. Giáp Địa Trung Hải chỉ cách Bắc Phi một chuyến thuyền. Phía Bắc thì giáp với eo biển Manche, chỉ cách Anh hơn 30 km đường biển. Phía Đông thì giáp Đức, Thụy Sĩ, Ý, những nền kinh tế mạnh thu hút lao động.
Không phải bây giờ mà từ trước đây thì Pháp đã nhiều người nhập cư. Nó cũng liên quan đến quá khứ Pháp có nhiều thuộc địa. Thế kỷ 19, 20, 21, hàng triệu người từ Algeria, Maroc, Tunisia, Mali, Senegal, Syria, Afghanistan đã đặt chân đến nước Pháp, biến nó trở thành một trong những quốc gia đa sắc tộc bậc nhất tại châu Âu. Nước Pháp hiện tại có khoảng gần 70 triệu dân, trong đó gần 15% là người nhập cư và những thế hệ con cháu của họ. Hãy nhìn vào đội tuyển quốc gia Pháp, chúng ta sẽ hiểu được gốc rễ của vấn đề này. Phần lớn những người nhập cư đến với nước Pháp tới từ các quốc gia là thuộc địa của Pháp trong quá khứ như là Algeria, Maroc, Tunisia, Mali hay là Senegal. Bên cạnh đó còn có những người đến từ Trung Đông như là Syria, Liban và cả một bộ phận từ Đông Âu. Những người này đến với nước Pháp bởi vì đất nước của họ bất ổn. Việc tiếp nhận nhập cư đã giúp nước Pháp có thêm lao động, nhất là sau Thế chiến thứ hai khi mà đất nước này cần tái thiết. Nhưng mà theo thời gian, sự đông đảo của người nhập cư, sự khác biệt văn hóa của người nhập cư đã trở thành một trong những nguyên nhân lớn gây ra những bất đồng và rạn nứt trong xã hội của nước Pháp. Điểm dễ nhìn thấy nhất đó là sự phân bố dân cư không đồng đều. Ở trung tâm Paris và các khu giàu có, bạn sẽ bắt gặp những cảnh tượng sang trọng, những nhà hàng khang trang, những người dân giàu có thu nhập cao. Nhưng ra ngoại ô, ví dụ như là vùng Saint-Denis, bức tranh hoàn toàn khác. Đây là nơi tập trung của rất nhiều những gia đình gốc Bắc Phi và phần còn lại của cả châu Phi nữa. Tỷ lệ thất nghiệp thường cao gấp đôi mức trung bình cả nước. Cơ hội đi học thì ít, việc làm thì cũng ít. Những khu chung cư cao tầng dày đặc dân nhập cư nhiều khi được gọi là một nước Pháp khác, một cách gọi đầy châm biếm. Khoảng cách địa lý này đồng thời cũng là khoảng cách xã hội. Paris trung tâm giàu có, đối lập gay gắt với vùng ngoại ô thì lại nghèo khó. Không chỉ khó khăn về kinh tế, những người nhập cư còn phải đối diện với vấn đề bản sắc. Người Pháp vốn tự hào về nguyên tắc thế tục, tức là tách tôn giáo ra khỏi đời sống cộng đồng. Nhưng ở Pháp có một cộng đồng mà không thể tách nổi tôn giáo khỏi đời sống, đó là cộng đồng Hồi giáo. Cộng đồng này bây giờ chiếm khoảng 10% dân số Pháp. Việc giữ tập tục tôn giáo như là phụ nữ trùm khăn là điều gần như không thể bỏ. Khi luật cấm mang biểu tượng tôn giáo trong trường học được ban hành, rất nhiều người Hồi giáo cảm thấy mình bị phân biệt, trong khi họ vẫn là những người Pháp hẳn hoi. Điều này tạo ra một sự đối đầu. Một bên muốn bảo vệ bản sắc của nước Pháp trong quá khứ, bên kia muốn bảo vệ quyền tự do tôn giáo. Sự chia rẽ ấy càng sâu hơn khi mà chúng ta chuyển đến thế hệ trẻ. Thanh niên gốc nhập cư dù sinh ra tại Pháp và mang quốc tịch Pháp lại thường xuyên bị phân biệt đối xử trong học hành và tìm việc. Nhiều nghiên cứu cho thấy rằng chỉ cần có một cái tên Ả Rập hoặc châu Phi ở trong hồ sơ, khả năng được gọi phỏng vấn đã giảm đáng kể so với người bản địa. Khi mà những thanh niên này thất nghiệp thì họ lại lêu lổng và khiến cho vùng ngoại ô của nước Pháp dậy sóng. Với nhiều bạn trẻ, cảnh sát không phải là người bảo vệ mà họ coi đó là những người đối đầu và mâu thuẫn ấy dễ biến thành bạo loạn. Thực tế đã chứng minh năm 2005, cái chết của hai thanh niên gốc Bắc Phi khi chạy trốn cảnh sát đã châm ngòi cho một đợt bạo loạn kéo dài khoảng 3 tuần. Hàng chục ngàn chiếc xe đã bị đốt, hàng trăm tòa nhà bị hư hại. Hay năm 2003, khi mà cảnh sát đã nổ súng khiến một thiếu niên thiệt mạng, thì một lần nữa nước Pháp lại rung chuyển. Từ Paris đến Marseille, Lyon hay là Lille, hàng nghìn người xuống đường, nhiều nơi đã biến thành hỗn loạn. Những sự cố này giống như một mồi lửa nhỏ rơi vào một kho thuốc súng đã tích tụ lâu ngày ở các khu ngoại ô, nơi sự bất bình và cảm giác bị bỏ rơi luôn thường trực. Nhìn tổng thể, vấn đề nhập cư đã khiến nước Pháp rạn nứt ở nhiều nơi. Kinh tế thì rạn nứt, xã hội cũng rạn nứt, văn hóa rạn nứt và tâm lý thì càng rạn nứt. Một mặt không thể phủ nhận, người nhập cư đã đóng vai trò cho lực lượng lao động của nước Pháp, tạo ra một sự đa dạng văn hóa, biến nước Pháp thành một đất nước đầy màu sắc, và họ cũng đóng góp nhiều cho nước Pháp, nhất là về mặt thể thao. Nhưng mặt khác, không phải ai cũng hòa nhập, không phải ai cũng là những ngôi sao bóng đá để mà được tôn vinh như vậy, thì sự phân biệt đối xử vẫn còn tồn tại. Đến cả những cầu thủ bóng đá không bị phân biệt chủng tộc cơ mà. Chính sự tồn tại song song của hai điều này đã biến nước Pháp thành một xã hội có nhiều vết nứt, nơi biểu tình và bạo loạn dễ dàng bùng phát chỉ từ một sự kiện tưởng chừng rất nhỏ bé. Tổng kết lại, Pháp vốn tự hào là trung tâm văn hóa của thế giới, nơi sản sinh ra triết học ánh sáng, hội họa ấn tượng và thời trang cao cấp. Nhưng chính sự tự hào này lại làm mâu thuẫn văn hóa thêm sâu sắc. Một bên là nước Pháp truyền thống, đề cao rượu vang, phô mai, tiếng Pháp chuẩn. Một bên là nước Pháp nhập cư, bạn có thể nghe thấy tiếng Ả Rập, tiếng của rất nhiều những dân tộc khác tại châu Phi, hay thấy những món đặc sản tại châu Phi bây giờ đang trở thành những thức ăn phổ biến. Địa lý, lịch sử, kinh tế, văn hóa đã kết hợp lại, tạo ra một nước Pháp với hai bộ mặt. Một bên giàu có, văn minh hiện đại là hình mẫu của châu Âu. Bên kia là quốc gia chia rẽ, bất ổn, nơi mỗi cải cách đều đối diện với làn sóng biểu tình. Người ta vẫn nói vui rằng nếu một ngày không còn biểu tình
Đó mới là điều bất thường ở nước Pháp. Quả thật, biểu tình và rạn nứt không chỉ là vấn đề mà còn là đặc sắc của nước Pháp. Nó khiến nước này luôn sôi sục, khó đoán, nhưng cũng chính nhờ vậy mà không ngừng thay đổi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.